Họ yêu nhau nồng thắm, họ tỏa sáng. Nhưng cuộc sống ồn ào vội vã đã cuốn bay hết thời gian riêng tư mà lý ra vợ chồng nên dành cho nhau. Chính vì vậy, Trăng Mật Diệu Kỳ ra đời. Em lấy anh Bình, em thấy mình lấy đúng người rồi. Có đợt mà hai vợ chồng làm gì cũng thấy không hợp nhau. Đó là người phụ nữ nào như Lan không biết nấu ăn, không biết dọn dẹp bất kỳ một cái gì trong nhà. Anh có làm cho chị Phương giận lâu không? Chắc chắn là phải có. Thấy cũng buồn, thấy cũng tuổi, sao mình cứ nuôi vui một mình. Hai chồng chưa đủ thương vợ. Đây là một chuyến đi để vợ chồng thâm nóng tình cảm. Diệu Kỳ là để vợ chồng thêm yêu thương và hiểu nhau hơn. Điểm đến của hành trình Trăng Mật Diệu Kỳ lần này là thành phố ngàn hoa Đà Lạt. Và hai cặp đôi của hành trình này sẽ là... Muốn biết họ là ai, chúng ta hãy vào đón họ ở sân bay Liên Khương. Cũng mát ha. Dạ, sau một chuyến bay khá dài. Khá dài, quá dài. Vừa mới nhắm mắt cái kêu chuẩn bị xuống máy bay. Trời ơi. Kylie là cái tên không còn xa lạ với khán giả Việt. Cô xuất hiện trong nhiều bộ phim nổi tiếng như Cổng Mặt Trời, Hàng Mặt Tử, Con Gái Chị Hằng. Thanh Duy, ông xã của Kylie, không những là một diễn viên điển trai mà còn là một ca sĩ. Họ kết hôn vào tháng 3 năm 2016, đến nay đã hơn 2 năm. Bước sang tuổi 29, Thanh Tân đã có 14 năm trong nghiệp diễn. Với lối diễn xuất mộc mạc, dí dỏm hài hước, Thanh Tân đã giành được nhiều thiện cảm của khán giả. Vào tháng 6 vừa rồi, anh chàng của làng hài đã chính thức gắn kết cuộc đời mình với diễn viên Uyên Lê. Tham gia Trăng Mật Diệu Kỳ lần này đều là những cặp vợ chồng son. Nguyên lịch trình từ thức đến lúc này là 5 tiếng rưỡi. Đúng như vậy. Mà bay chưa tới 30 phút. Hôm qua em đâu dám ngủ đâu. Sợ ngủ quên trễ chuyến bay. Nói chung giờ cái tiếp theo là mình không biết mình làm cái gì nè. Wow, không khí đảo quá. Rồi em đố chị nè, có hai chiếc xe, giờ mình đi xe nào nè? Chắc xe hồng quá. Mình đi xe màu xanh, tại vì sao em biết không? Đó, có chữ này Có rồi. logo kìa. Diệu Kỳ. Đó. Một cô luôn. Vậy là xe này là xe của mình. Công nhận nghe. Nghe nói là mình quay chung với lại hai vợ chồng của Tân Trề á, mừng nó sợ luôn. Tự nhiên chị chè cái chậm nè ha. Ê, chị xin lỗi. Không, chị nói thẳng em thích như vậy chị, em thích như vậy. Thà chị nói. Ủa Tân mà chị thắc mắc là tại sao em lại có biệt danh Tân Trề vậy? Chị nhìn em không chề hả? Chị nhìn em không chề hả? Cái này mới đau nè, cái này mới đau nè. À, chị xin lỗi, chị lại sai nữa rồi. Nè. Không chề hết ơi. Cái vết thương của ta mà nó lần nó so nhẹ, cái mình nhấn luôn. Lâu ngày quá em gặp lại chị, em có muốn hỏi han gì chị không? Chị khỏe hả? Chị khỏe hả? Chị khỏe. Chị là chị khỏe lắm đó. Em khỏe hả? Em khỏe hả? Em bình thường. Nhưng mà chị thấy em là chề hơn rồi đó. Nữa. Anh với Tân với lại chị Ly ba người biết nhau rõ Đúng rồi. Bây giờ cái người mới là vợ em nè. Đây, Đó, em phải nên giới thiệu. Vợ em. cái buổi này là cái buổi trăng mật đầu tiên của hai đứa luôn nè. Ủa vậy hả? Biết có người mời đi, không nhắc vợ đâu hết. Chờ chương trình mời mới đi. Hai đứa khôn dễ sợ luôn á. Đi trăng mật miễn phí. Cũng có tính rồi thì cũng tính là Chờ đợi cái chuyến đi này đúng không? rảnh để mà xuống nó dắt vợ xuống Đà Lạt tham quan một chuyến cho gọi là mát mẻ, cho thay đổi không khí. Nhưng mà chưa kịp đi thì nhận được cái chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ mời thì ôi như cá gặp nước, như diều gặp gió. Sẵn tiện này thì thôi quyết định là tham gia luôn. Nghe Trăng Mật Diệu Kỳ là nghe cái tên thôi là Kylie Em thấy diệu kỳ rồi đó. muốn tham gia liền rồi. Thật sự thì thời gian vừa rồi hai đứa cũng đi làm việc khá là nhiều, cho nên đây là lúc để cho hai đứa có được những giây phút nghỉ ngơi thật sự. Mới không biết là trong vòng 48 tiếng chuyện gì xảy ra với mình. Và vui, buồn, vui lẫn lộn. Cái này cũng có buồn nữa hả? Em nghĩ là vui không chứ? Buồn cười, buồn cười. Trời. Trở lại với câu chuyện trên chuyến xe Trăng Mật Diệu Kỳ thôi nào. Hai đôi vợ chồng son sẽ có lịch trình trải nghiệm như sau.
Ngày đầu tiên, trên đường di chuyển từ thị trấn Liên Khương đến thành phố Đà Lạt sẽ ôn lại câu chuyện tình yêu 30 phút. Trên xe, mỗi người được kể một tật xấu của vợ và chồng. Tất nhiên, người bị nói xấu có quyền bào chữa. Tiếp theo là ăn trưa dã ngoại tại cánh đồng hoa. Trả lời câu hỏi hiểu ý. Đội chéo vợ chồng hái dâu và cà chua tại vườn dâu Nhật Nutrifarm. Nhận phòng tại khách sạn Sam Tuyền Lâm Golf and Resort. Hai vợ đi xe đạp ngắm cảnh. Hai chồng đánh golf. Dùng tiệc tối tại đồi thông. Đêm trăng mật. Ngày thứ hai của hành trình, chụp hình lãng mạn lúc bình minh, ăn sáng, nghỉ ngơi. Đêm trăng mật này là gì vậy? Chỉ thấy là đêm trăng mật thôi. Em nói thiệt với anh chị luôn, cuộc đời em mà bây giờ không có chương trình này là em không bao giờ có cảm giác này luôn. Ủa là sao? Em khô khan lắm, em không bao giờ mà biết mà. Ảnh không có romantic đó chị. Ủa vậy hả? Dạ. Đó chưa kể tật xấu nha. Cái này mới vào đầu đó. Bây giờ cho chị hỏi nha, hai đứa biết nhau sao? Là em ngày xưa là diễn viên thì đi quay phim chung với ảnh. Thì Rồi cái bị dốt biết. luôn hay sao? Dạ không. Ngày xưa em ghét lắm. Rồi Em ghét cực kỳ ghét luôn. Ghét của nào trời trao của đó. Em ghét mà ghét ra mặt đến nỗi mà anh cũng ghét lại, anh bực bội và khó chịu nữa. Cho nên là từ cái ghét đó, cái cảm tình lúc nào không biết. Không, bắt đầu ghét cái về nghĩ lại sao người này làm tôi ghét vậy ta. Cái lâu lâu nhìn lại thấy thương, ghét. nhắm mắt cũng nhớ, mở mắt cũng nhớ. Bị ám ảnh á, Đúng rồi. lúc nào cũng nhớ cái mặt của người thân. Nó chết cha nó nhìn mình. Đâu, em nhìn chị bằng ánh mắt chiều mến mà chị cứ nói tiếp. Em không sao. Khi mà quay phim chung với nhau á, là ảnh diễn những cái cảnh mà đạo diễn cần phải hài hước, vui nhộn. Nhưng mà khi ảnh diễn, ảnh thoại rồi em thấy ủa sao đâu có gì đâu vui ta. Em cũng góp ý cho anh ơi, em nói thiệt anh nha, anh diễn hài nhưng mà em không có vui. Ta ghét ta mà nó ghét cái là em cũng đâu có cười được không? Nhưng mà thiệt không vui thiệt mà. Thấy chưa, sóng gió liền thấy không. Bây giờ là Giờ quá vui. Bây giờ thì cái đó mới biết mà. chị thắc mắc nè, Uyên nó là một người rất là dễ thương. Tại sao em lại ghét Uyên? Tại vì tao không thích em mới là thích người ta, đúng không? Nó đang cua một người cùng phòng với em. Ủa vậy hả? Bạn diễn cùng phòng với em luôn. Anh Duy biết sao không? Trong bóng đá anh biết cú đá lẻ không? Rồi, Không. Mình phải giả bộ đá bên kia để cho mình tức không? Hôm nay phải tìm đến mình nữa không? Cái vấn đề bây giờ là ai cua ai? Là em hả Uyên? Dạ thôi, em cũng thú nhận là em cua. vui lạ nha. Nhưng mà chị phụ lắm. Sao vậy? Tại vì cũng hẹn đó là anh ơi em có chuyện muốn nói với anh, hẹn ra lan can ngay chỗ cái khách sạn mà đoàn phim nghỉ á. Em mới mở lời em kêu thôi bây giờ em cũng mến như vậy đó thì anh nghĩ sao về em. Thì ảnh lại nói là anh cũng mến cũng thích em nhưng mà thiệt anh có vợ có con rồi. Ủa vậy hả? Ủa có không? Chị nghe kể hết. Khi mà nói xong là thiệt sự là hai dòng nước mắt em rớt luôn á. Em hụt hẫng mà em kêu ủa tại sao phải nói thẳng lên như vậy? Có một cách nào đó mình nói khéo hay như thế nào khác? Không, anh không có ở chung với vợ nữa. Anh bây giờ anh đi làm em thấy không, để anh nuôi con của anh. Sao em thấy sao, em có chấp nhận không? Thì thiệt sự trong lòng là em đã có tình cảm rồi, em thương thì em chấp nhận. Nếu như thật sự anh cũng thương em thì em cũng thương con anh. Đang nói chuyện á nhưng mà em chợt nhớ là cái kịch bản phim hay quá. Em mới kể cho Uyên nghe chứ không phải là em nói em. Mà chưa dùng cái từ kể. Nhưng mà chị nói rất là thật tình luôn. Em tin. Trời ơi, chị suy nghĩ hoài không ra luôn á. Tân nó có giá vậy đó hả em? Bình thường chị. Tự nhiên cái từ ghét em chuyển qua vậy. Sao mà ra tình yêu lan can em? Bây giờ nói em cũng không biết được từ nguyên nhân tại sao mà đang ghét mà thành yêu luôn á. Không, tại vì tự nhiên à chị. Thì sự là lúc không có nghĩ là ảnh cũng thích lại. Thì em toàn là chủ động không à. Nhớ rồi. Bữa đó không có quay, Nguyên nhớ đi chơi, mình bả nhà bả bệnh. Sao Kỳ nhớ lắm. rồi. Thì bệnh đoàn đi quay hết rồi, có mình em mà. Ảnh thì quay về sớm, gõ cửa kêu Uyên ơi ra anh mua thuốc mua cháo lên cho em ăn. Trời em kêu ủa có lộn người không vậy? Tự nhiên khúc này tình cảm gì?
lãng mạn vậy? Ủa hay anh Tân không vậy? Em đâu có nhờ hay là em đâu có kêu anh đâu. Thôi để anh, không ai ở đây, để anh chăm sóc em. Vậy đó à? Trời ơi, thực ra là anh nung nấu cái lâu rồi. Ủa chứ lẽ giờ sổ sàng em, anh yêu em quá. Đi. Không, hai đứa chuyện tình cảm của hai đứa dễ thương. Ghét thì thật sự đó, ghét lắm. Nhưng mà khi thương rồi là thương lúc hết mình phải không? Đúng rồi. Không có thiếu nhau được. Anh hả? Không, tới tuốt này mà thiếu mới mệt nè. Hai đứa mình sao anh? Ai biết Đúng đâu. rồi, nãy giờ em chia sẻ quá trời. Chị là trái ngược với em, là vừa gặp Thanh Duy cái chị nói trời ơi, hoàng tử, bạch mã hoàng tử đâu xuất hiện vậy. Hồi đó Duy không phải đen thui như bây giờ đâu. Bây giờ là đen thui, già nua xấu xí. Nói chung á là anh với chị thì biết nhau lâu biết rồi. nhau mấy năm trước, nhưng mà lúc đó là đứa nào cũng có người yêu hết, cho nên cũng không ai để ý tới ai. Đúng là giống là duyên trời định ha. Tự nhiên hai đứa lúc sau gặp lại, người nào cũng không có người yêu hết. Mình mấy năm đâu có gặp đâu. Đây gọi. Ủa nói vụ gì trời. Cho nên giờ ta khuya mà. Anh ơi, anh chương trình Trí anh gọi anh hát. Anh có tham gia được không? Ok chơi đó. Nhưng mà với điều kiện là anh hát chung với em anh mới hát. Qua mai gần tới giờ đi thu. Lần đầu tiên đi thu âm không biết gì đâu. Mồ hôi đổ thu một bài mà gần 2 tiếng mấy đồng hồ mới xong. Nói chung á là ổng á, lúc đó là ổng đã thích mình rồi. Sau cái ngày thu đó em rảnh không, đi uống cà phê, đi ăn. Trời, ngày nào cũng qua chở chị đi hết trơn á em. Cũng khoảng tháng mấy 2 tháng. Ngày hôm đó chị nhớ hai đứa đang đi đám cưới, cũng qua đón chị đi chung. Đi ăn đám cưới xong ảnh rủ chị đi uống cà phê. Lúc đó là vô đám cưới cũng uống vài ly, uống cà phê rồi, kiếm quán lăng mạc rồi. Tối rồi ha. Không nói gì hung luôn. Chị bị hung một cái chị hết hồn hết trơn. Giờ chị tát một cái. Nhưng mà thật sự lúc đó chị thấy lắm. Tình yêu bao giờ cũng đẹp và người yêu tuy chưa thật hoàn hảo nhưng vẫn là nhất trên đời. Khi kết hôn rồi thì cái nhìn về người yêu, người bạn đời sẽ thế nào? Liệu có vỡ mộng khi tật xấu hàng ngày lộ diện không? Chị nói thiệt nha, chị nhìn Tân á là chị nghĩ là nó sẽ có rất là nhiều tật xấu. Đúng rồi chị. Mà em kể cho chị nghe cái tật nào nó xấu nhất. Ngủ rồi, ngủ. Tại vì tới lúc này không vui rồi. Em cứ nói thì nó nghe hết á. Không, tật xấu anh Tân thì nhiều lắm. Nhỏ lớn thì cũng chị có nhìn là chị đó. biết rồi. Một cái mà em cảm thấy khó chịu nhất, đi nhậu hay về trễ. Khoảng tầm 1-2 giờ thì mới về. Mà cái giờ đó chị nghĩ là em cũng phải thức để đợi anh về. Thì về nhà an tâm thì mình mới ngủ nghỉ được. Em cứ thấy trễ rồi anh ơi, về chưa? Anh đang về, cứ đang về hoài à. Còn ông nhà chị á, trời ơi. Rồi nói tới luôn, nói mình tới. Xỉn vô. Sao vậy? Ghét. Cũng cái tật nhậu xỉn về cái hay chọc lét chị á, chị ghét dữ lắm. Nó nhột mình khó chịu lắm, chọc lét chị xong rồi chị đạp, chị đánh. Chị đánh không quá trời luôn. Bình thường đâu có dám đánh đâu. Ủa hèn gì kỳ đó, nó ủa kỳ qua đâu đi đá banh sao sáng người bầm hoài. Sáng người bầm. Nhưng mà chồng chị có một cái nết nữa. Ngủ gái hả? Trung lọt rồi. Cái vụ ngáy này là ai cũng có. Không, em không có nha. Em không có. Sao hay vậy? Ông Duy bình thường là ngủ không có ngáy, nhưng mà xỉn vô là tao nói hay như một cái máy cưa luôn. Ông đang nằm cái chị quay tát cái bận cái bóp cái ông ngáy. Có vụ này nữa giờ mới biết luôn á. Vậy là người mình hay bầm rồi mấy vụ này nè. Chồng em thì không ngáy, chỉ có là thánh gác. Gác hả? Gác số 1 luôn, coi như em như cái gối ôm vậy đó. Gác một hồi em bực bội, em không ngủ được. Thế là em cho cái gối ôm em đẩy thẳng xuống dưới cái nền ngủ luôn. Nằm đó, nằm yên đó. Không hiểu tại sao Không mà gác sáng ai nằm hết. dưới nền cho mình. Mỗi người chỉ kể một tật xấu của bạn đời, nhưng hai người vợ đã tranh thủ kể liên tiếp, trấn áp chồng dữ dội và dồn dập. Không hiểu các cô nàng có tật xấu gì không? Giờ mình kể xong tật xấu của nhau rồi đó. Giờ mình lịch trình mình đi đâu chị? Bây giờ lịch trình tiếp theo của mình là mình sẽ đến cánh đồng hoa và mình sẽ ăn trưa dã ngoại ở đó. Vượt qua nhiều cung đường khúc khuỷu đặc trưng của thành phố Đà Lạt, chuyến xe trăng mật diệu kỳ đã đến với quán cà phê Cánh Đồng Hoa tại đèo Mimosa. Đúng như tên gọi, nơi đây ngập tràn những sắc hoa, hoa bao la, hoa rực rỡ, hoa thu hút tâm hồn mọi lữ khách. Cảnh rất là hùng vĩ, rất là lãng mạn.
Nắm tay em thật chặt. Chặt lắm rồi, buông không được kìa. Wow. Xuất sắc. Bình thường á là ở nhà em ăn cơm em nấu hay là đi ra ngoài ăn? Thường ở nhà là mẹ chồng em nấu. Ủa? Sao y chang người ta? Ủa sao hoàn cảnh của hai đứa mình nó có cái gì đó nó tương đồng? Nó đồng quá hả chị? Nó tương đồng, nó cạnh chân cái mà. Nói chung thì vợ em nấu ăn cũng được, cũng ok lắm, nhưng mà tại vì công việc á không có thời gian để mà nấu, cho nên thì Nói y tương đồng cũng chịu nữa. Giờ anh nấu ăn cũng ok đó, mà tại vì thời gian đó. nhưng mà lâu lâu quá thì cũng không phải Nhật ở nhà thì cũng xuống chỗ tài gọi là vợ anh ơi. Vô nè. Vô chị ơi. Đó. Ô, vô hai cặp này đi ăn ha, không có cãi nhau được. Chị là chị thích ăn cái cánh hơn cái đùi. Ngon quá. Ngon quá à. 1, 2, 3, vô. 2, 3, Vô. 2, 3. Thôi. Trong cái cuốn lịch trình của mình bây giờ ở đây nó có ghi nè, ở cánh đồng hoa có trải nghiệm một cái hiểu ý gì nè. Cái này là thắng thua nha. Thắng thua sao? Cược đi. Bây giờ đội nào thắng sẽ được cái gì, mà đội nào thua là sẽ bị. Thì đãi kia cà Sao phê anh? tiếp. Lên đây uống cà phê ngon nhất. Bây giờ đội nào thua thì đội đó đãi kem bơ nha. Rồi. Có cà phê đó nữa. Bây giờ quánh tù xì đi, hai mình quánh tù xì coi đội nào thi trước. Thôi nhỏ Em làm vậy chứ, hả? nhỏ chứ đi. Nhường luôn. Đâu có đánh lý lớn là phải làm trước á. Làm gương thì quy gương bể thôi em. Không có bể mình giá lại. Thôi mệt quá, mình quánh tù xì đi cho nó Rồi. công bằng ha. 2, 3. 2, 3. 2, 3. Vậy là thắng đi trước cái Thắng đi chị. trước. Không, thua đi trước. Không, thắng đi Đâu, trước. thắng đi trước. Thường thường tôi là vậy á. Thắng phải chơi Thôi rồi trước. bây giờ thỏa thuận lại nha, thắng đi trước đúng không? Dạ. Thắng đi trước, thua đi sau đúng không? Rồi, quánh tù xì lại. Thôi, mới vừa rồi quánh tù xì xong rồi. Bây giờ mình phải làm Thôi lại. mình làm bây giờ lớn mình đừng lèn nhèm phải không? Đúng rồi, đó Làm anh đi. Duy nói vậy làm đi. Thôi cũng Ừ. được. Đây, đứa này Đây. em đọc cho. Rồi, bây giờ có hai cái gọi là hai cái phần câu hỏi. Chị chọn cái đi, còn cái của em. Rồi, em cho chị cái nào chị lấy cái đó. Vậy Làm chị lấy cái này mà. đi. Không cần Rồi, phải chọn. cái này của em để đây nha. Rồi. Đây, cái này em đọc cho Chị chị ơi, để chị. Giờ chồng em đọc chị ơi. Câu hỏi đầu tiên, chồng thích nhất điểm nào trên khuôn mặt của vợ? Chết trai, điểm nào đây? Hồi đó giờ ổng đâu nói ổng thích điểm nào trên mặt của mình. Vậy mà hôm bữa đi đá banh ông nói trời ơi vợ anh cặp mắt đẹp lắm. Vậy là nói nhỏ nào ta? À, em nhắc khéo đó. Rồi thôi ghi đại mắt đi. Trời ơi. Trời. Anh vô tình. Dạ không có, nhưng mà bên kia anh gì không có vậy đâu. Mà chị cũng cảm nhận được mắt chị đẹp thiệt. Bên kia có một bồ xó gì Kia vậy? có phải gì Làm không? gì đâu ghi rồi. À rồi ok. Thấy có vui rồi đó, đây. Xin mời. Quay bản. Đó, mát đồng điếu. Sao kỳ cục vậy? Tân nó nhắc rồi mà. Anh Ủa? ơi. Cặp mắt là Từ từ nói bé kia bữa đó banh nói với trời em ơi mắt bé nó đẹp quá. Em nhớ lộn. Thôi mà đồng điếu đẹp đúng không em, quay Em cho nhớ lộn. kìa, coi. Ờ. Đó Mình cũng có cái đồng điếu. tại vì nhiều nét đẹp quá mình kể một nét đẹp của riêng mình. Còn thứ hai nó cũng giống vậy á, mà là vợ thích điểm gì nhất trên cơ thể của chồng? Rồi điếc luôn. Trời đất ơi, trên cơ thể của chồng hả? Cơ thể của chồng có rất là nhiều khúc. Khúc trên, khúc dưới, khúc giữa. Bây giờ khúc nào? Chị muốn ghi khúc nào chị ghi, chị hỏi em, chồng chị phải chồng em đâu, chứ em sẽ làm cái mắt cá của ảnh. Thích cái gì đây ta? Để ghi bự lên á. Đó, bắt đầu hiểu cho từ từ rồi đó. Thích Có câu 2 mà hiểu quá anh ha. Em đừng cười người ta, nó phải cười lên mình đó em ơi. Rồi. Rồi, đáp án nè. Đúng á, nó cũng làm cái mặt á, nhưng mà cái này cái mũi. Đi đúng đi. Thì đúng rồi đó. Này cái là tạm được thôi. Tạm được thôi. Lý do làm sao thích gương mặt của anh Nhi? Đẹp trai. Đơn giản quá mà. Trời ơi, chị Thảo thẳng thừng vậy luôn hả? Chị không chút gì ngượng ngùng luôn hả? Trong mắt của chị là chồng chị đẹp. Còn trong mắt của người khác thì chị không biết. Mình dừng lại đây đi, dạ, đừng có phanh phui tùm lum nữa nha. Còn em biết gì ở. Lát chị hỏi, lát chị hỏi. Lát chị hỏi. Lát em chị trả cũng lời đừng chị. hỏi em mà, chị cứ yên tâm đây. Khi ghen, vợ thường thể hiện như thế nào? Cái này phải biết nha, không biết không được nha. Viết quá trời viết rồi. Trời ơi, có làm mà tầm văn ấy gì vậy? Nó cũng phải có nhiều thể hiện chứ. Sao nè? Vô. Nè, im lặng xách gối đi chỗ khác. Im lặng ok hợp lý.
Thường thường á nhiều người ta ghen, người ta hay đập phá này cái kia nọ, tại sao chị lại im lặng vậy? Không, chị không phải là mẫu người thích giằng xé, cào cấu. Nói chung á, cái sự im lặng của người phụ nữ rất là đáng sợ đối với đàn ông. Em nhớ nha, mai mốt Rồi hiểu Chỉ bài hiểu rồi đó. có ghen em không được chửi, em cũng không được đánh đập. Tại vì những cái điều đó sẽ làm cho người đàn ông sợ mình. Mình giận lên đó là mình phải im lặng. Mình không thèm nói chuyện tới, mình không nhìn tới cái bản mặt luôn. Thậm chí là mình không cho nằm kế bên mình. Cứ lên giường là mình đạp xuống giường, không cho. Từ bữa giờ chị có im lặng lần nào chưa? Có. Lần gần nhất là lần nào? Cách đây Cái đây mới hôm qua hả? không, thật ra chồng chị á, là một người rất là chung thủy. Chỉ có một lần á, chị nghi ngờ là đi uống bia ôm. Thôi cái gì nữa đi ta. Lần đó là cái anh bạn của chị ở nước ngoài về, cái hai người đi vô một cái quán karaoke, đại khái là nó không có được lành mạnh, cho nên á về chị giận quá, chị giận đến mức mà chị không nói tới. Bao lâu chị? Chị giận 2 ngày luôn, chị giận 2 ngày luôn. Lần đầu tiên trong đời là chị giận anh nhiều nhất, tại vì á chưa bao giờ chị với ảnh giận nhau mà quá 1 tiếng đồng hồ. Anh làm sao để mà cho chị nói chuyện lại? Chị ly luôn, năn nỉ hoài luôn. Đạp cái bay vô, đạp cái bay vô. Sáng tới văng ra, sáng tới cũng phải văng ra, cũng có sáng tới ngoại phải không? Đúng, em học chiều này, em học chiều này của anh. Nói với em mà không có gì bằng trai mặt á, vợ mình sợ đâu, sợ vợ người ta đâu. Câu số 4, vợ ghét làm việc gì trong nhà nhất? Ủa cái này khó nha. Dọn phòng ngủ sau khi bài. Ghét nhất là ủi đồ, mà ghét nhất là ủi đồ của ảnh. Từ trước giờ chị chưa bao giờ ủi đồ cho ảnh hả? Không, chị có ủi đồ cho ảnh, cho nên chị mới bực bội đó. À, tại ủi nhiều quá phải không? Ủi đồ mệt lắm em, Mệt vậy? cực lắm em. Em cũng vậy, em tại ủi vì đồ. á, em biết không, ủi đồ á là hả, mấy cái đồ của đàn ông á cứng, áo sơ mi rồi nhăn dữ lắm, mà mỗi lần ủi ha là phải xịt nước. Mỗi lần ủi đồ là khoảng 1 tiếng đồng hồ á, em tin không? Anh Duy á thì lại có một cái đặc tính á, rất là thương vợ, biết vợ không thích ủi đồ cho nên á là thích mặc đồ nhăn lắm, Cái gì? Đừng biết á. Câu hỏi số 5. Này ok à. Em bảo đảm chắc chắn là anh chị phải biết. Nếu không biết là không bao giờ mà yêu nhau tới bây giờ được. Em nói gì lỡ chị với ảnh trả lời chật vũa cái sao? Đã cố tình rồi. Quỷ. Mình phải nói vậy mà. Hãy cho biết lần đầu tiên gặp nhau ảnh mặc áo màu gì? Mình còn nhớ. Trắng. Hay ta. Vợ chồng cãi nhau lần gần đây nhất là về chuyện gì? Hôm qua mình có cãi không anh? Hôm qua không có, hôm kia á. Hôm kia cãi gì ạ? Tự thương lượng nè, thôi khỏi chơi nghỉ luôn đi. Nghỉ luôn đi. Chị ơi, mình tựa vào vai nhau á chị. Hôm kia cãi gì ta? Cãi nhiều quá nên không có nhớ nổi là cãi cái gì luôn á. Là sao rối bên kia là chuyện cãi gì em vợ, còn đây là không tập trung nghe ổng nói. Đúng, đây là giải thích là đây chị Ly á hẹn với nhỏ em vợ anh. Cái anh nói nè, nó ủa em hẹn lên rồi con My nó gọi cho anh, nó hỏi em á là giờ hẹn ở đâu kìa. Ủa kỳ vậy. Em hẹn em lên đây chơi, rồi giờ nó hỏi anh là đi đâu kìa. Cái lấy cái điện thoại đi ra ngoài luôn. Hả? Cái anh đứng im tiền cái tông nói ủa gì cuối cùng là ai hẹn? Cái nó gọi nữa. Cái anh mới bực quá, mình nói bây giờ em hẹn em vợ của em, hai vợ chồng lên đây này muốn ăn đâu, anh tự quyết định đi. Hả? Rồi em hiểu câu chuyện của anh rồi, còn chị kia này là sao? Lúc đó chị đang có một cái công việc ở trong điện thoại mà chị phải, tức là chị phải làm, mà ổng thì cứ đi theo, ổng cứ lẻo nhẽo cái chuyện đó hoài, chị mệt á. Lại câu này ok đó. Không, tại câu này là tại vì tí kể chuyện nó gì hấp dẫn quá mới cho được á, chứ thôi là Rồi. Đó, chăm trước không? chăm trước nha. Chăm trước á. Món quà nào chồng tặng mà vợ thích nhất? Dễ mà. Chùm bí của bé. Nhưng mà tại sao chị biết là đồng hồ? Tại vì chị thích đồng hồ. À, chị là để kiếm đồng hồ. Câu cuối. Chắc mình được ăn kem bơ rồi. Anh xui nha. Tụi em có nghe lộn, anh yên tâm đây. Chồng nói
anh yêu em với vợ lần gần nhất là khi mô. Khi mô là khi dễ nào quá. á? Mới hôm qua. Trời ơi dễ quá. Thôi nghỉ đi. Chơi bời gì nữa, mới hôm qua ta nghe hết trơn rồi. Thì hôm qua. Hôm qua thiệt, mỗi ngày với hôm qua không đi chơi nha. Bữa nay chưa nói nè. Sáng có nhắn Bây tin. giờ anh nói đi anh. Anh yêu em, anh yêu em. Trời Đó, ơi. rồi. Vợ chồng mới cưới về với nhau cũng có rất là nhiều cái để mà chia sẻ với nhau, nhưng mà quỹ thời gian của ảnh á khá là ít. Mình vợ chồng gặp nhau cũng chỉ có buổi tối về nhà thôi, để mà nói chuyện với nhau nhiều cũng không có. Đây thực sự là đúng là cái dịp để mà san sẻ với nhau. Hy vọng là Uyên có thể chia sẻ được và anh Tân cũng có thể nói ra được những cái mà hai đứa chưa thể nói chuyện được với nhau. Hy vọng rằng sẽ là một cái chuyến đi mà giúp cho hai chồng hiểu nhau hơn và thương nhau nhiều hơn trong cái chuyến đi này. 2 năm hôn nhân chưa dài nhưng cũng không phải ngắn, mà bấy nhiêu đó thời gian cũng đủ để thấm cuộc sống hôn nhân là như thế nào. Người vợ, người chồng phải bỏ bớt cái tôi của mình để hòa hợp với bạn đời ra sao? Mỗi phần trả lời là một phần câu chuyện gia đình diễn viên Thanh Duy và Kylie được hé lộ. Liệu gia đình của đôi vợ chồng mới cưới Thanh Tân và Uyên Lê sẽ có những câu chuyện, những mâu thuẫn gì? Mời quý khán giả cùng đón xem.